biểu tượng của sự thống lĩnh, phồn vinh và thịnh vượng. Tại Manhattan, nơi đầu tiên của New York đón chào ánh bình minh rực rỡ ló dạng từ cảng Brooklyn, nơi thường chọn tinh hoa đất trời, bừng lên sức sống mãnh liệt của một thủ phủ văn hóa, tài chính, giải trí, hoa lệ và sầm uất. Cùng với trái tim xanh Central Park khổng lồ, biến nơi đây trở thành biểu tượng đầy tự hào của thành phố thiên đường New York. Và tại nơi cửa ngõ phía đông thành phố Hồ Chí Minh, cũng có một trái tim sống động như thế giữa đại đô thị Vinhomes Grand Park, nơi đón chọn bình minh rộn ràng qua những tán cây, ánh mặt trời nhuộm vàng tinh khôi trên mặt hồ trong trẻo, hội tụ nguồn năng lượng bất tận và dòng chảy thịnh vượng của những dòng sông, nơi nhịp sống phồn hoa đang dần hiện hữu tại đại đô thị đáng sống bậc nhất Sài Gòn, The Manhattan. Trái tim của thành phố Vinhomes Grand Park, tâm điểm khu đông thành phố Hồ Chí Minh. Một đất thịnh vượng đang chuyển mình khởi sắc. Đón tròn nhịp sống sôi động của chính đô mua sắm giải trí Manhattan, New York. Kiêu hãnh vươn xa, hướng về đại công viên 36 hectare. The Manhattan, biểu tượng tự hào, gắn kết tinh hoa. The Manhattan mang trong mình những nhịp đập sống động không ngừng nghỉ. Nhịp đập thương mại, sầm uất và năng động của đại lộ mua sắm giải trí thời thượng. Hội tụ của Boutique Villa và Shop House, phong cách địa trung hải. Nhịp đập sinh thái của đại công viên Grand Park 36 hectare, lá phủ xanh diệu kỳ và 15 công viên chủ đề độc đáo.
Manhattan, bắt trọn nhịp sống phồn hoa.